Xin chào các bạn, mình là Bụi Vlog. Hôm nay mình sẽ tiến hành nâng cấp con máy tính của mình nha các bạn. Đầu tiên là các điều khiển tắt mở máy tính từ xa qua Wi-Fi. Chỉ cần có Wi-Fi kết nối đến thiết bị thì bạn có thể bật tắt máy tính ở bất kỳ đâu thông qua app Welling trên điện thoại. Hoặc có thể liên kết với Google Home để ra lệnh bằng giọng nói được luôn, rất là hay nha. Cái này mình đặt trên Lazada từ shop bên nước ngoài. Mình cùng mở ra xem nó có những gì nhé. Rất nhiều thứ ở bên trong nè. Có một cái cáp để gắn vào main, rồi dây điện, anten, một thanh chặn phía sau để gắn anten nữa. Ok, vậy đã tí lắp tính sau. Tiếp theo là một con ổ cứng SSD chuẩn NVMe 3.0, con này có tốc độ đọc là 3GB còn tốc độ ghi khoảng 2GB, cũng khá ok phải không mọi người? Và dung lượng là 256GB nhé, sau này có xiềng nâng cấp sau hi hi. Còn đây thêm một em các màn hình Gigabyte AX 570 Gaming bản 4G. Thời buổi linh kiện khan hiếm dùng tạm con này cũng ok rồi. Ok, tiến hành lắp thôi nào. Bây giờ mình phải tháo hết hệ thống tản nhiệt nước ra. Vì trước đây mình lắp cái rết tản nhiệt chắn mất chỗ gắn các màn hình. Bây giờ mình tua nhanh nha các bạn, vì thời gian lắp cái này khá là lâu. Đây là mình đang tháo hết nước tản nhiệt trong hệ thống ra nha. Cái này làm phải cẩn thận, không nước mà rớt vào linh kiện thì chỉ có đem bán ve chai hi hi.
Ok, giờ bắt đầu lắp thôi. Lắp cái SSD M2 vào trước nè. Nó có cái tản nhiệt nữa nên hơi khó lắp. Lắp xong thì nhớ gắn con vít vào để giữ cái SSD cho chắc nha. Giờ thì lắp cái bộ điều khiển tắt mở máy tính từ xa nè, trước tiên ráp các bộ phận riêng lẻ vào hoàn chỉnh trước. Rồi giờ thì lắp vào khe cắm trên main, rồi bắt ốc vô là xong. Đây là mình đang gắn dây cho bộ điều khiển tắt mở máy tính từ xa nha. Giờ thì gắn các màn hình vào. Tiếp tục gắn con vít để cố định các màn hình lại nhé. Gắn thêm cái giá đỡ VGA có LED luôn cho màu mè.
Giờ phải tháo hết các bộ phận của tản nhiệt nước ra để đi lại đường nước từ đầu nè, bước này là mệt nhất luôn. Thôi các bạn cùng xem nhé.
Vậy là mình vừa nâng cấp xong con máy tính của mình nha các bạn, trông cũng khá ổn phải không nào? Còn cái chức năng tắt mở máy tính từ xa sẽ review cho các bạn sau cùng với hệ thống nhà thông minh Google Home nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này, nếu thích hãy cho mình một like, share và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.